Phật quá khứ là ai? Hành trình của Đức Phật Nhiên Đăng và lời thọ ký với Thích Ca. Phần 1. Mở đầu. Hành trình tìm về Phật quá khứ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng trở về thời khởi nguyên của một lời hứa, một lời thọ ký linh thiêng đã vang vọng qua vô lượng kiếp. Chủ đề của tập này là Phật quá khứ là ai? Hành trình của Đức Phật Nhiên Đăng và lời thọ ký dành cho Thích Ca. Khi nhắc đến tam thế Phật, ba đời Phật gồm quá khứ, hiện tại và vị lai, chúng ta thường biết đến Phật quá khứ, Phật Nhiên Đăng, Dipankara. Phật hiện tại, Thích Ca Mâu Ni. Phật vị lai, Di Lặc. Nhưng Đức Phật Nhiên Đăng là ai? Ngài có thật không? Lời thọ ký với Bồ Tát đang tìm đạo khi ấy có ý nghĩa như thế nào trong tiến trình giác ngộ? Phần 2. Đức Phật Nhiên Đăng, ánh sáng khai mở tâm thức. Tên của Ngài là Dipankara, trong tiếng Phạn có nghĩa là người mang ánh sáng hay người soi sáng. Trong nhiều bản kinh, Ngài được xem là một vị Phật sống vào thời quá khứ rất xa xôi, đến mức không thể đo lường được bằng đơn vị thời gian thông thường. Nhiều truyền thống kể rằng Ngài sống trên cõi trời hoặc một cõi thế giới đã tan biến. Nhưng quan trọng không phải là địa lý hay niên đại. Quan trọng là ngọn đèn trí tuệ đầu tiên đã được thắp sáng và tiếp tục được truyền qua vô số kiếp sống. Phật Nhiên Đăng là biểu tượng cho ánh sáng của bát chánh đạo, mở đầu cho kỷ nguyên chánh pháp giữa thế gian mịt mờ vô minh. Ngài không chỉ giác ngộ cho bản thân, mà còn là người gieo mầm cho bao chúng sinh đi theo con đường đạo lý. Đặc biệt trong số đó có một người, một vị tu sĩ trẻ, đang quỳ giữa bùn lầy với mái tóc còn đầy đất, ánh mắt rực sáng lòng thành. Người ấy chính là tiền thân của Thích Ca Mâu Ni. Phần 3. Cuộc gặp định mệnh. Bồ Tát Sumedha quỳ dưới chân Phật. Một trong những cảnh tượng thiêng liêng nhất trong kinh Tạng Nam truyền và Bắc truyền là lúc Bồ Tát Sumedha, tiền thân của Thích Ca, gặp Đức Phật Nhiên Đăng. Theo kinh Bổn Xanh, Jataka và nhiều bản chú giải, Bồ Tát Sumedha là một ẩn sĩ có thần thông, học rộng, hiểu sâu, đã đạt được tầng thiền cao. Nhưng thay vì nhập niết bàn cho riêng mình, ông nguyện tu hành để trở thành một vị Phật, để độ thoát chúng sinh. Và trong một ngày mưa lớn, khi Phật Nhiên Đăng cùng đoàn tỳ kheo đi vào thành phố, Sumedha thấy mặt đường đầy bùn, liền nằm phủ phục dưới đất để thân mình làm lối đi. Ông dâng hoa sen, phát nguyện lớn và thốt lên: con nguyện rằng trong vô lượng kiếp về sau sẽ thành Phật như Ngài để cứu khổ cho tất cả chúng sinh. Chính khoảnh khắc đó, Phật Nhiên Đăng đã nhìn thẳng vào ánh mắt của Sumedha, chạm vào lòng phát nguyện bất thối của ông và ban cho lời thọ ký: ngươi sẽ thành Phật, tên của ngươi là Gautama, ở cõi Ta Bà, vào thời mạt Pháp, ngươi sẽ là ngọn đèn soi sáng thế gian. Đó là lời thọ ký đầu tiên, cũng là hạt mầm của vô lượng nhân duyên về sau. Phần 4. Ý nghĩa lời thọ ký, niềm tin vượt thời gian. Tại sao lời thọ ký lại quan trọng đến thế? Trong truyền thống Phật giáo, một lời thọ ký từ vị Phật cho một Bồ Tát không chỉ là dự báo tương lai, mà là sự xác chứng đạo tâm. Điều đó có nghĩa tâm nguyện ấy đã đủ chân thành, hạnh nguyện ấy đủ kiên cố, con đường ấy sẽ được thành tựu, không còn thoái chuyển. Phật Nhiên Đăng nhìn thấy nơi Sumedha sự từ bỏ hoàn toàn ngã chấp, không cầu giác ngộ cho riêng mình, mà phát nguyện đem hết thân tâm để độ tận chúng sinh. Đó chính là Bồ Tát đạo.
Lời thọ ký cũng là động lực giúp vị Bồ Tát kiên định qua vô số kiếp gian khổ, sinh làm người, trời, đôi khi đoạn địa ngục, làm súc sinh, nhưng không bao giờ bỏ rơi tâm Bồ Đề. Hình ảnh Sumedha quỳ dưới chân Phật Nhiên Đăng vì thế trở thành một biểu tượng bất tử cho lòng thành, chí nguyện và hạnh Bồ Tát sâu xa. Phần 5. Tam Thế Phật, một dòng chảy giác ngộ không ngừng nghỉ. Trong Phật giáo, Tam Thế Phật không phải là ba vị tách biệt. Đó là ba thời điểm trong cùng một tiến trình giác ngộ. Phật Nhiên Đăng là ánh sáng đầu tiên, niềm tin khai mở. Phật Thích Ca là đuốc cháy rực, trí tuệ soi đường. Phật Di Lặc là hứa hẹn tương lai, từ bi sẽ tiếp tục. Ba vị Phật đại diện cho một chuỗi liên tục của Bồ Đề tâm, từ nguyện, đến hạnh, đến thành tựu, và rồi tiếp tục trở thành ngọn đèn soi sáng cho kẻ khác. Trong chúng ta, ai cũng có thể là một Sumedha, và cũng có thể nhận được lời thọ ký từ ánh sáng trí tuệ nếu tâm nguyện đủ vững vàng. Phần 6. Từ câu chuyện quá khứ đến bài học hôm nay. Câu chuyện về Phật Nhiên Đăng và Sumedha không phải là chuyện cổ tích. Nó là ẩn dụ cho hành trình tu học của mỗi người. Ta sinh ra trong cuộc đời này với đủ nghiệp lực, khổ đau và ràng buộc. Nhưng nếu có tâm nguyện giác ngộ, không chỉ cho bản thân mà cho tất cả, thì từng bước đi, từng hành động, từng hơi thở đều có thể trở thành hạt giống Phật. Bài học lớn nhất là niềm tin nơi ánh sáng giác ngộ không bao giờ mất. Dù bao nhiêu kiếp nữa, nếu tâm Bồ Đề vẫn cháy, thì ngọn đèn kia vẫn sáng. Câu chuyện của Sumedha chính là lời nhắc rằng nếu hôm nay bạn quỳ xuống với tất cả lòng thành, vũ trụ sẽ ghi nhớ lời nguyện ấy và sẽ đưa bạn đến nơi cần đến. Phần 7. Kết, trở thành ngọn đèn cho người sau. Hôm nay, bạn đã lắng nghe một câu chuyện cách đây hàng ngàn kiếp sống, nhưng lại rất gần vì nó ở trong chính bạn. Trong tâm bạn cũng có một vị Phật chưa tỉnh, và lời thọ ký kia cũng có thể đang chờ bạn phát nguyện. Hãy bước đi như Sumedha, kiên định, chân thành. Hãy chiêm nghiệm như Nhiên Đăng, soi sáng không mong cầu. Và hãy sống như Thích Ca, đem cả cuộc đời để khai thị chân lý. Nếu bạn thấy nội dung hôm nay có giá trị, đừng quên chia sẻ podcast đến những ai đang cần một chút ánh sáng giữa cuộc sống đầy thử thách. Hẹn gặp lại trong tập tiếp theo với những khám phá nhiệm màu của đạo Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới tam thập lục vạn ức, nhất thập nhất vạn, cửu thiên ngũ bá, đồng danh đồng hiệu, đại từ đại bi phổ độ chúng sanh A Di Đà Phật.